Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao mình lại yêu người ấy? Vì sao dù cố gắng bao nhiêu, hai người vẫn thường xuyên cãi vã? Hay ngược lại, vì sao giữa hàng tỷ con người lại có thể gặp được một người vừa gặp đã cảm thấy thân quen đến lạ? Trong biển người mênh mông, mỗi cuộc gặp gỡ đều có lý do. Nhưng trong số những mối quan hệ ta từng trải qua, hôn nhân lại là mối nhân duyên đặc biệt nhất. Không chỉ kết nối bởi hiện tại, mà còn ràng buộc bởi những mối dây vô hình từ quá khứ xa xôi, thậm chí từ những kiếp trước. Người xưa từng nói, tu 100 năm mới đi chung một chuyến đò, tu 1000 năm mới nên duyên vợ chồng. Vậy nếu bạn đang sống trong một cuộc hôn nhân, hạnh phúc hay đầy nước mắt, thì liệu đó có phải là quả của một nhân nào đó bạn từng gieo trong quá khứ? Đã từng có những cặp đôi yêu nhau tha thiết, thề non hẹn biển, cuối cùng lại chia tay trong đau đớn. Lại có những đôi ban đầu tưởng chỉ là bạn bè xã giao, nhưng rồi nên nghĩa vợ chồng, sống đến đầu bạc răng long. Những điều ấy là ngẫu nhiên hay là sắp đặt bởi một thứ gọi là nghiệp duyên? Có người nói hôn nhân là mồ chôn của tình yêu, nhưng cũng có người lại tin rằng hôn nhân là kiếp duyên, là định mệnh được viết sẵn từ bao đời trước. Vậy đâu là sự thật? Trong kinh điển Phật giáo, Đức Phật từng tiết lộ rằng tình duyên của vợ chồng trong kiếp này phần lớn là để báo ân, báo oán, trả nợ hay đòi nợ. Mỗi cuộc hôn nhân không đơn giản chỉ là sự lựa chọn của hiện tại, mà là một chương tiếp theo trong cuốn sách của những mối quan hệ nhiều đời, nhiều kiếp. Đức Phật kể rằng, có những người từng là kẻ thù vì chưa hóa giải được ân oán nên tái sinh gặp lại, làm vợ làm chồng, rồi cãi vã triền miên suốt đời như để trả thù một cách hợp pháp. Ngược lại, có những người kiếp trước từng cứu giúp nhau, từng hy sinh cho nhau, kiếp này trở lại để báo ân bằng tình yêu và sự chăm sóc. Câu chuyện mà bạn sắp nghe không chỉ là lời Phật dạy, mà còn là một tấm gương soi rọi vào cuộc sống hôn nhân hôm nay, giúp ta nhìn thấy nguyên nhân sâu xa của những điều tưởng như vô lý. Vì sao người chồng ấy dù lương thiện vẫn bị vợ khinh thường? Vì sao người vợ kia dù tận tụy vẫn bị phản bội? Vì sao có người yêu nhau da diết nhưng lại không thể đến được với nhau? Và đặc biệt, Đức Phật còn tiết lộ về một dạng hôn nhân hiếm hoi, được gọi là hôn nhân được khắc trên đá tam sinh. Mối duyên vượt qua cả 4 loại báo ân, báo oán, trả nợ, đòi nợ. Đây là dạng tình cảm được đúc kết từ thiện nghiệp qua 3 đời, một mối nhân duyên không thể phá vỡ, một dạng tình yêu vượt thời gian. Vậy làm sao để biết hôn nhân của mình thuộc loại nào? Làm sao để hóa giải những đau khổ hiện tại và chuyển hóa thành duyên lành cho tương lai? Làm sao để nuôi dưỡng một tình yêu bền chặt, vượt qua được những sóng gió của nghiệp quả? Bạn hãy ở lại cùng tôi trong hành trình hôm nay. Một hành trình không chỉ dẫn ta quay về với giáo lý của Đức Phật, mà còn dẫn ta vào những câu chuyện có thật, những ví dụ sống động để hiểu rõ hơn về nghiệp duyên vợ chồng. Bởi vì biết đâu, sau khi lắng nghe xong, bạn sẽ có một cái nhìn rất khác về người bạn đời đang ở bên cạnh mình. Tôi còn nhớ một câu chuyện có thật được lan truyền nhiều năm trước tại một ngôi làng nhỏ thuộc miền Trung Việt Nam. Câu chuyện về vợ chồng ông bà Sáu. Hai con người đã sống bên nhau hơn 60 năm, nhưng vẫn nắm tay nhau mỗi chiều ra đồng. Ngày còn trẻ, bà Sáu là một thiếu nữ sắc nước hương trời, con nhà gia giáo. Còn ông Sáu chỉ là một anh nông dân chân lấm tay bùn, học chưa hết lớp 5. Vậy mà họ lại nên duyên, bất chấp sự phản đối kịch liệt từ gia đình bà Sáu. Người ta xì xào, bàn tán, cho rằng cuộc hôn nhân đó sẽ không bền. Nhưng họ vẫn đến với nhau. Có người hỏi bà, tại sao ngày ấy lại quyết định bỏ hết mọi thứ để theo ông Sáu? Bà chỉ mỉm cười mà đáp, không hiểu sao, từ lần đầu tiên gặp ổng, tôi cứ thấy như gặp người quen cũ vậy. Tôi không thể bỏ được ổng, như thể trong tim tôi có một lời hứa nào đó từ kiếp trước chưa thực hiện xong. Câu nói tưởng như vu vơ ấy, thực chất lại mở ra một bí mật rất sâu sắc về nghiệp duyên. Bởi đôi khi, người bạn yêu không phải do họ quá hoàn hảo, mà vì giữa hai người có một món nợ tình, một lời hẹn, một nghĩa tình chưa trọn từ kiếp nào đó. Không phải cuộc hôn nhân nào cũng ngọt ngào như ông bà Sáu, có những cuộc tình bắt đầu bằng nước mắt và kết thúc trong khổ đau triền miên, dẫu cho cả hai người đều từng rất yêu nhau. Chị Hằng, một người bạn tôi quen khi đi làm thiện nguyện ở Tây Nguyên, từng tâm sự với tôi. Em không hiểu vì sao, tụi em yêu nhau điên cuồng, nhưng từ ngày cưới về là không ngày nào không cãi nhau. Càng ở càng ghét, càng ghen tuông, hành hạ nhau bằng lời nói, rồi cả bạo lực.
Em từng nghĩ đó là tình yêu, nhưng hóa ra là một món nợ. Lời kể của chị Hằng làm tôi nhớ tới một đoạn trong lời dạy của Đức Phật. Có những cuộc hôn nhân là để báo oán, kiếp trước ai làm khổ ai, kiếp này gặp lại để trả lại những gì đã vay. Điều đáng nói là, nghiệp báo không phải là án tử, mà là một cơ hội để hóa giải, để tha thứ, để kết thúc vòng luân hồi của hận thù. Nhưng không phải ai cũng đủ tỉnh táo để nhận ra điều đó trong lúc nước mắt đang rơi. Theo giáo lý Phật giáo, mối quan hệ vợ chồng thường rơi vào 4 loại nghiệp duyên chính. 1. Báo ân. Người này từng giúp người kia trong kiếp trước, kiếp này đến để đền đáp. Những cuộc hôn nhân như vậy thường ấm áp, trân trọng và nhẹ nhàng như một bản nhạc không lời. 2. Báo oán. Kiếp trước gây tổn thương nhau, kiếp này gặp lại dưới hình thức vợ chồng để trả thù nhau một cách vô thức. Cãi vã, oán trách, thậm chí là bạo lực thường xuất hiện trong loại duyên này. 3. Đòi nợ. Một người từng cho tình cảm, tài sản hay sự hy sinh trong kiếp trước, kiếp này quay lại để đòi nợ. Mối quan hệ này thường không cân bằng, một người cho, một người nhận, rồi sinh ra mệt mỏi. 4. Trả nợ. Người kia từng nợ mình, kiếp này quay lại để đền đáp. Những người ở vai trả nợ thường rất vất vả, hy sinh, nhưng lòng vẫn an nhiên. Tuy nhiên có một loại hiếm hoi hơn, mối duyên khắc trên đá tam sinh. Đây là mối duyên không còn nằm trong khuôn khổ vay, trả. Đó là sự gặp gỡ của hai tâm hồn, đã cùng nhau tích lũy thiện nghiệp qua nhiều kiếp sống, là duyên lành thuần túy. Giống như hai giọt nước trong, sau muôn dặm luân hồi vẫn tìm về được với nhau, không vì món nợ, cũng chẳng vì ân nghĩa, mà đơn thuần là sự tương hợp thuần khiết. Trong một chuyến hành hương đến chùa Hương vài năm trước, tôi có cơ duyên gặp thầy trụ trì, một vị sư già hiền từ với đôi mắt sáng như soi thấu lòng người. Sau khi đảnh lễ, tôi hỏi thầy: "Thưa thầy, có phải vợ chồng nào cũng là do tiền duyên ràng buộc không ạ?" Thầy không trả lời ngay, mà kể cho tôi nghe một câu chuyện. Chuyện về một người phụ nữ tên Lan, một Phật tử thành tâm, luôn đến chùa vào những ngày rằm lớn. Cô đã trải qua 3 cuộc hôn nhân, mỗi cuộc đều để lại trong lòng cô vết sẹo sâu sắc. Cuộc hôn nhân đầu tiên, cô bị phản bội. Người chồng lén lút qua lại với người bạn thân của cô. Lan ly hôn trong đớn đau và mất niềm tin vào đàn ông. Cuộc hôn nhân thứ hai, cô gặp một người đàn ông tử tế, hiền lành làm giáo viên. Họ yêu nhau nhẹ nhàng, không quá mãnh liệt nhưng đủ sâu. Nhưng trớ trêu thay, người đàn ông ấy bị bệnh hiểm nghèo và ra đi chỉ sau 4 năm chung sống. Cô lại mất mát, nhưng lần này là mất vì trời định, chứ không phải do con người. Cuộc hôn nhân thứ ba, cô lấy một người chồng giàu có. Nhưng đồng tiền như con dao hai lưỡi, anh ta kiểm soát cô, coi thường cô và biến cuộc sống của cô thành một nhà tù đẹp đẽ. Lan tìm đến chùa trong nước mắt, hỏi thầy rằng: "Vì sao con lại khổ như vậy trong tình duyên? Có phải kiếp trước con đã làm điều gì xấu?" Thầy chỉ cười hiền mà nói: "Không hẳn là con đã làm sai, mà có thể con đã vay quá nhiều. Và kiếp này là lúc con trả lại, trả bằng sự bao dung, bằng sự buông bỏ và bằng cả lòng từ bi với chính mình." Thầy kể xong rồi nói với tôi: "Có những người cả đời không có được tình yêu viên mãn, không phải vì họ không xứng đáng, mà vì họ đang đi qua một đoạn đường mà linh hồn họ đã chọn, để học cách yêu thương bản thân thay vì trói buộc vào ai đó." Câu chuyện đó khiến tôi lặng người. Có lẽ đôi khi tình yêu không đến để làm ta hạnh phúc, mà đến để làm ta tỉnh thức. Tôi từng biết một cặp đôi sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Chị là một nhà thiết kế nội thất, còn anh là một nhiếp ảnh gia. Họ từng được xem là cặp đôi hoàn hảo, yêu nhau 6 năm, đi du lịch cùng nhau, làm dự án cùng nhau, thậm chí có những bức ảnh cưới đẹp đến mức nhiều người nghĩ họ sẽ là minh chứng cho tình yêu vĩnh cửu. Nhưng đến sát ngày cưới, chị bất ngờ hủy hôn. Không có scandal, không có người thứ ba, chị nói: "Tôi yêu anh ấy, nhưng tôi nhận ra tình yêu đó khiến tôi nghẹt thở. Tôi đánh mất chính mình khi ở bên anh." Họ chia tay trong im lặng, không ồn ào. 3 năm sau, khi gặp lại, chị cười và nói: "Tôi biết ơn mối quan hệ đó. Nhờ nó, tôi học được rằng tình yêu thật sự là khi mình được là chính mình, chứ không phải khi mình phải đánh đổi cả tâm hồn để giữ một người ở lại." Đó là một dạng nghiệp duyên rất đặc biệt, không phải đến để ở lại mà đến để giúp ta trưởng thành. Có câu nói rất hay: một số người bước vào cuộc đời bạn như phước lành, số khác như bài học, và những bài học sâu sắc nhất
thường đến từ người mà bạn từng yêu nhất. Sau hàng loạt câu chuyện, bạn có thể đặt ra một câu hỏi. Vậy nếu nghiệp duyên là không thể tránh, thì ta nên làm gì? Câu trả lời không phải là chạy trốn, mà là chấp nhận. Nhưng không phải kiểu cam chịu, mà là chấp nhận với hiểu biết và lòng từ bi. Bởi khi bạn hiểu được rằng người làm tổn thương bạn có thể chính là người bạn diễn trong vở kịch luân hồi mà hai linh hồn đã đồng ý viết nên, bạn sẽ bớt trách móc và bắt đầu chuyển hóa. Trong Kinh Pháp Cú có một đoạn: oán thù không thể diệt oán thù, chỉ có từ bi mới hóa giải được oán thù. Điều đó đúng không chỉ trong đời sống xã hội mà còn trong hôn nhân, nơi mà nghiệp duyên là một trong những sợi dây dày đặc nhất, rối rắm nhất, nhưng cũng tiềm ẩn cơ hội giải thoát lớn nhất. Cuối cùng, sau bao nhiêu câu chuyện, sau những giấc mộng tình duyên đứt gãy và những vết sẹo từ quá khứ, ta mới hiểu rằng tình yêu không phải lúc nào cũng là phần thưởng. Có khi nó là một bài kiểm tra. Mỗi mối quan hệ bạn đi qua, dù là vợ chồng, người yêu hay đơn giản chỉ là một đoạn tình thoáng qua, đều không phải ngẫu nhiên. Có người đến để cho bạn cảm giác yêu, có người đến để dạy bạn biết buông, có người đến để nâng bạn lên, có người đến để thử thách lòng kiên nhẫn, sự bao dung và sức chịu đựng của bạn. Nhưng sau tất cả, bạn không đến cuộc đời này để trả nợ mãi mãi, mà là để học cách giải nợ bằng yêu thương, hiểu biết và tự do nội tâm. Vậy làm sao để giải nghiệp duyên? Hiểu rằng không ai là của ai. Người bạn yêu không phải là tài sản, họ là một linh hồn đang đồng hành cùng bạn trên một đoạn đường. Hãy trân trọng khi họ ở lại và chúc phúc khi họ rời đi. Học cách buông đúng lúc. Nhiều người giữ một mối quan hệ chỉ vì sợ cô đơn, vì thói quen hay vì áp lực xã hội. Nhưng nếu một mối quan hệ khiến bạn đau đớn hơn là bình yên, thì đó có thể là nghiệp và bạn cần buông để giải thoát. Đừng trách móc quá khứ. Dù ai đó từng phản bội bạn, lừa dối bạn hay rời bỏ bạn khi bạn cần họ nhất, họ cũng đã hoàn thành vai diễn của mình trong kịch bản nghiệp quả. Việc của bạn là cảm ơn họ và bước tiếp. Trở thành người bạn yêu thương trước. Khi bạn trọn vẹn, bạn sẽ không còn yêu vì thiếu, mà yêu vì muốn cùng chia sẻ. Và chính sự trọn vẹn đó sẽ giúp bạn thu hút một mối nhân duyên thuần thiện, thay vì một vòng luân hồi đau khổ. Bạn thân mến, nếu bạn đã từng trải qua những cuộc tình đầy nước mắt, nếu bạn từng đặt câu hỏi vì sao mình lại khổ trong tình yêu, thì có lẽ bạn đang mang một mảnh nghiệp duyên chưa được giải. Nhưng đừng buồn, bởi biết đâu chính nhờ những khổ đau đó, bạn sẽ học được cách yêu một cách tỉnh thức, không dính mắc, không kỳ vọng, không ràng buộc. Hãy xem mỗi mối quan hệ như một bài học tâm linh. Đừng cố gắng giữ ai ở lại nếu họ đã muốn rời đi. Và cũng đừng đóng cửa trái tim chỉ vì một vài lần vấp ngã. Mỗi linh hồn bạn gặp đều là một mảnh ghép, giúp bạn hiểu rõ hơn chính mình. Nếu bạn đang trong một cuộc hôn nhân đầy thử thách, hãy tự hỏi, mình đang học được điều gì từ người này? Đừng chỉ hỏi, sao họ lại làm khổ mình? Mà hãy hỏi, mình đang phản ứng ra sao trước nỗi đau ấy? Vì chỉ khi bạn thay đổi phản ứng, bạn mới thay đổi được nghiệp. Nếu bạn thấy những chia sẻ trong video này có ý nghĩa, xin hãy để lại một like để mình biết bạn đang đồng hành. Đừng quên chia sẻ video cho người thân, bạn bè. Biết đâu bạn đang gieo một hạt giống tỉnh thức cho ai đó. Và nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy nhấn nút đăng ký ngay bây giờ để cùng nhau khám phá thêm nhiều bài học về nghiệp, duyên và hành trình chữa lành trong kiếp người. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn một đời bình an, một trái tim đủ mạnh mẽ để yêu và đủ từ bi để buông.